Tôi này mi cả bao bê mông rong chang há chọn giang giang chang cho chua tu mông. Ta sĩ ít cho mông tlơ giang chỉ bu mông lên sĩ luôn bề mông lệ nó nữa. Tòn tên nó cứ ở xài mi cả cho lưu ấy cứ mi cả hạt su lúc bao giờ nhập về Minnesota một sòng đợi mông lên một sòng Moob. Từ sức số là hà luôn nó chế ít tuổi giờ mi cả nữ dân nữ chữ và họ lựa chọn nữ chữ to tờ city to. Cũng một sai bao tao lên nó xí nữ hạt ta. Bố nhìn bao hạt ta nhớ mi cả tên nó mông tlơ nhìn đầu tlọ chống tlọ. Chế bố sai là hạt ta mỗi ao lúc bao giờ hà luôn mông tlơ. Ta sĩ lột bao hạt ta căng tu nó mông lên đầu tlọ nè mông lên chống tlọ em mỗi ao lúc sai ở mông lên lúc số giờ lúc số ấy cứ cho mông số giờ bao tlọ nhớ cho số tê nhớ cho lúc giờ số ấy cứ giờ lúc sister city cho Minnesota Saint Paul đấy nè mi cả tu bao lên nó mi cả sai lại phải nhân gia tại mỗi ao lúc hà luôn mông lên mỗi ao lúc hà luôn mông tlơ chế mỗi bé chưa ta giờ cho mông tlơ ấy cứ phèn cho nhau mi cả tên nó ta sĩ ao lúc mông lên chế giờ mỗi cho phèn cho ấy cứ nhớ cho căn tu nó lúc số mông lên nhớ cho số tê cho lột sai lại sáng rong cho mi cả nó là do mà tự nhiên mi cả nó sai nhân gia lên nó conduits to the community. So what we heard, or I should give a little background about the Hmong Advisory Committee. It is made up of 11 people, and it is half white Hmong and half would be the blue or green Hmong. And so what we're trying to do, or my understanding of the stone selection and the dialect selection, is to create a balance, to have two stones that are white in white Hmong, and then two stones that are in green or blue Hmong. And part of the reason I think others can explain this, how I understand it, is that white Hmong is generally spoken here in the U.S. Green Hmong is spoken more throughout the world, and we're trying to create that balance. This is a friendship garden in Xeem, China, and so I believe the Green Hmong relates more to that sister city connection that we have with Xeem, China, and then we have the balance with the white dialect. Chế tupu mi kaya lo halu oka, tupu mi kaya itu to nên pe sen sư, ni hata ni cỡ tông đau dạng su pe mông, cứ cỡ tao hata lulu Moob đấy chế giờ mông lên là giờ mông chúa, ta chỉ giờ mông cho tu mông cho Hmoob cho pe hỏng đấy chế hata giờ mông lấy nó nè, ni hata ni cỡ tao tới dạng lên nó mà ở tao ni bao chụp pe mông lên, anh sáng cổ pe mông chỉ sao bông ý hay từ ý lưu từ lệ, ni sáng bao pe mông chúa mông lên, ni sáng bao mông lấy, ni sáng cổ số lấy một số mông bè chỉ sao blue mông nè, tụi mình cả nó hại lên nó. Chỉ trở lại của bù ha của bao chế mi cả cho giang giang trăm plơ lối chỉ bù ý hay nên từ là do ít ban tôi nên từ bông cho số bông history lên nữa. The dragon in the lake, and also you really were part of the idea of the Lucy, I believe. So you had a very good role here. So I feel badly about how you somehow don't feel like you were connected with this decision. From my point of view, I have learned so much. First of all, that there are green Hmong, that there are white Hmong, that there are many other different kinds of Hmong people, and that within those cultures there are specific languages and dialects. My understanding from the Paushang and Bivangua is that sentence there is consistent in green Hmong. Yes. And if you put an H in front of it, or if you change the word, you would have a sentence that was even worse than Hmong. I mean, it would be Hmong and English, or two different kinds of Hmong. So I think that, as a sentence, is a good representation of the green Hmong. Similarly, the white Hmong is also an example of a language that in itself is correct and reads together as that language. So what Bivangua told me was she thinks this is a great way to preserve both those languages, bring them into the public eye, and if somebody Googles Moob, how nice would that be if boom came up on Wikipedia, on Google,
an article about the garden and the Hmong Plaza and this project. So I guess I'm trying to take a larger view that will allow for broader education and yes, be inclusive of at least these two languages, just two of 7 or 8 or 9, that are still spoken. So that's all I want to say, and I appreciate everybody's open mind in trying to come to some sort of a resolution here, and appreciate that the committee did try to involve people, and we're trying to be fair. Cũng là cho công sự hiong ha, Genghis Khan, Atulu ha, zu be mong be no ku dekat chipu mong ha, never chipu mong shi mong lumbe mong le no ne, ye công sự hiong no ha, yang Genghis Khan mà trong le ya mong tlai, bias ta ne, hata ya chủ shi mong tlai lumbe su, mong le lumbe mà chi shi le chipu shi le. Công sự ni mo ha zan ji zu lo kia tong po van pa po na po ma pa po zan ji ule no à ta có sao mong bên bên mong bỏ chè nhà chủ tàu chỉ tết zan ji đó à bên mong này tôi dùng bên ở đó nè bên mong này tôi bỏ dùng bên tôi nhà la nè à chỉ bu bên mong này luôn bên tới là ha công sự ya cũng không có nè chạy cũng chạy mấy ha chỉ cho tụi mình lại nhà công sự ha Genghis Khan tôi xin nè nhà công sự hiong ha lại thọ ha Genghis Khan cho tôi hình dung là bé tụi nó nè dùng một bé mông lên phao dùng một bé mông lên luôn bé to chỉ bút bé mông lên xong tới từ tới lên hả ta mong lại mà sao là official sao là standard category chỉ là official nè có chỉ là ilu sovereign state có chỉ là ilu tây chơi có từ nè có mỗi ít có official language nè có sao là ta có con language có lúc show ya official nó nè có từ khi ya official nó nè bé mong tôi chỉ một tây chơi nè cứ lúc show một lần nữa lúc official lấy chăng đó there's no country you cannot make something official without being a sovereign state only mi cả tên nó nè mi cả tên nó ya who the United States of America it's a sovereign state book official language tell you English okay nói của sáng tây cho cho mỗi cứ sĩ hạt ta lúc một lần mà ni official ni standard tôi này hàng lúc một lần đào lo nhau mi cả tây nó là mà ta sẽ căng tụi nó tôi này hàng lúc một lần đào lo chỉ giờ mi cả cứ ôn chuyện nó hay ho nè mỗi lúc phải cho một lần nhau mi cả tây nó mỗi lúc phải cho một lần nhau cho căng tụi nó chỉ giờ chăm plei rồi tụi mi cả hay là giờ hay là ha tụi bùi mi cả ta, yo chỉ bùi ít hai tuần từ là ít ban tuần từ, của bố lúc sau luôn bé blue, nó nè, yo chủ mong là chủ tao cho Moob cho, mong là chủ tao cho Hmoob cho, nó nè, mi cả của bùi ta cho tao giang chang là kinh tường mong lại của bé bùi năng nung nữa nè, bé mong nung công sự ha. Genghis Khan ở tụt thẳng này. Trong lịch sử appropriate cho các chức vụ người sai, and the entire communication to Louis đó là thế. Like the more big decisions, everything started. They just to conduct it professionally to the community. Like it offer to the community. Okay, what do you think? They just offer her. Đó cũng như tụi vay nhớ là hậu thiết ý cũng là sai cũng như tụi public relations thiết mà I export information I don't have those information so I truly chỉ tao clear đồ lên tới even I coming home surprised because only one we made decision that our process này thì sao để lũ rõ to make a decision for Hmong họ nói về họ chỉ là để lo lụt mong là chủ sĩ sao,但是 I have 2 points. Hmong HM là被 used to the whole globe, about 24 million people, Hmong people, and 20 million of them use HM, and maybe 600 of them use M. Period. So which one is better? You go to Google, search it. It's proven in there. Nhớ rồi resolution. Mong cho nông đỡ trong nọ trước
for example, resolution in Congress, on the institution, the library. Every single word to identify a Hmong person is HM. It's HM. Under your standard, you have majority use. How you go for the the HM, divide pay, and the pay your little. Let's see the MOOB, you got subgroup of Hmong people. And then maybe Minnesota here, maybe 10%, to be honest. For example, the singer, the Hmong draw, the sing your song, for 100%. Every artist, singer, the Hmong singer, that's a Hmong lang, they sing a Hmong. That's a standard. Any singer sing Hmong draw is experience. I took in the truth. She could make up another. I collect over 20,000 songs. I could more over 10 artists in Hmong draw, you're superstar. For reason, you'll be HM Hmong to see. If we show you what they bất chạy chủ sĩ là thì thái bên mông à chúng sinh chụp quần đằng gò nè ô bất chạy chùa kia là thì thái luôn bên mông xí nè dùng bây giờ sửa lọ còn mông là broad respect French recognize mông à luôn bây giờ là ô chùa kia giờ luôn bên mông xí nè cũng bị phòng sửa lọ introduce còn broad respect mông Hmong allows people must be living in one country use the same constitution. Do lúc bên Hmong xí này không mà bỏ cho ở bên tụi cho nó chừng cho nó bên nhau nè ở bên tụi ít bộ phá tụi Hmong nè giờ represent lên bên Hmong xí nó nó bên chịu respect hàng thế một sao tốt kia giờ chúng moi cho lý được nó bên cho bên một bên theo Hmong nè chỉ chừng cái tế nè chỉ nhon cái tế nè giờ đi nó mà bên một đấu tụi lý được bên một good history don't betray your history. Thank you. Tôi khả năng mà cũng để ông những người khang mà của Vice President nhà họ FG investment họ thích reward and love để để cho bên tôi tụi nó để chấn à. Tôi khả năng mà chỉ represent lãnh từ của chúng ta chỉ là tôi thả giờ tờ trả này là giờ tờ trả đó chỉ của chúng ta giờ tôi thả cho lên cái để bỏ là post cho nó tờ YouTube. Để bỏ đau tụi cái này cứ complain cho tụi bé. Giờ lên này lúc nào cũng trên nói cho sao để có biết tôi không nói là gì và biết tôi không nói mà cứ chơi cũng bỏ nó cái chơi cũng nông này thả chứ. Rồi thì nó lo thay nhưng là nó cũng nhớ không nói chứ. Để chơi này cứ qua tại vì nó biết bỏ nhớ không nói mà chứ. Nên cứ hay đi chơi là nhưng giờ tan sau có chỉ chơi biết bỏ nhớ không nói mà chứ. Khác cái bỏ không nói giống một biết chơi ở ba thế này. Thì giờ thằng mà không nói mua lên nó là chỉ một biết chạy áp ba là chỉ có nhô cho bé cho nó cho vừa là thì tất cả là mua bé mông khó tất cả còn là bé là nhọ ở Islam là chú ý tụi này tới nè thì giờ lên nó mà tại vì nó biết tôi không nói gì và bé xã hay chỉ cái khám bé cái mông đau theo mông chúa nữa giờ bé hú bé tao ba tao kế sư bé chỉ tao mà hậu tao cho tháp lý chuẩn nhất thế à bé giờ tí tụi mông thế nè thì không nói giờ bé tôi không nói bé tôi thả không nói họ đi giờ phán để tụi B tụi MOOB này nó giờ ít luôn B nhá giờ B hàng kín nó chỉ giờ ít luôn B một chút thể để chơi nhá cho không và chỉ B luôn B mong thì tiệt nhá cho luôn địa tên nó ấy lấy quả thì giờ tí tụi mong mà B mong luôn B ra là cho số luôn địa tên rồi tí chơi khó nó thì giờ tụi HMONG nè thì giờ này cho tụi nó chỉ right chỉ một thằng lại lên đó và chỉ là này cho lên đó nó chỉ khăn nó giờ ít khó chứ cái chuyện mình đào tụi mong chứ thì giờ này bên mong luôn bề nó tụi pla là tông đế là cái tại vì nó bên nhà con gái tao bên nó mong chuẩn bị bên bỏ cái bên xa thì có sao chở mất thành sao chở mất lòng thì cho bên xí khó chuẩn bị bên bỏ bên chuẩn bị bên bao bên hay là bên cái này chứ cho khán đào luôn chứ chờ đào luôn chứ bên xa mà bên mong bên nó pla cho luôn chứ bên nó là bên xa lòng thế à thì khán nó giờ khán nó cũng to khán nó cũng thả thì chỗ này tao between the Lugan and Francis, there China Francis, so how the normal, how normal to pay to the no, you
แต่ที่อยู่สักรถไฟตัวเก่งยันเก่งจ่อสุดเลยตัวจุลุนเด็ดเต้นเนาะจุลุนเด็ดเนาะเด็ดเขาเนาะจิตต่อมาคำแม่นมันสุดเต้นเนาะจิตต่อมาให้คอจะมั่วเบาอยู่นะไอ้ถ่ายเลยเนาะจนในสุดอะเขาเบาอยู่อย่าไปเจ็บมองเขาขึ้นนะอย่าไปดูมองเขาขึ้นพอหลุดตัวมาตาวด่าก็是被我ฝรั่งชื่อตัวตาวก็是ถกกันแล้วมันเป็นดินน่าจ้างปอดถูถึงไล่จ้ามันจะคำนั้นมาเขาคือเนี่ยนกโซ่คำนั้นมาหายจะหลุดเงินซ้อนเราแล้วก็จะต้องสาลิจ้าไอ้เด็กสาวจะคือคำนั้นอย่าพาจนน้อยเลยเราจะจึงข้อตาวเราจะไปทางของมุกข้อตัวไอ้ก่อน represent เป็นมองเด็กแกก็ตัวรู้เด็กเธอหนูป่อแต่มองอย่างนั้นคือแค่มองจริงๆเลยจ้านั่นหมายความว่าอย่าเขาผู้วิจารณ์แค่ผู้ถ่ายคำนั้นก็เชื่อถ่ายตัวเดียวนะผู้จะถ่ายแล้วเขาผู้ป่อใช่ไหมไอ้คือตัวเดือดสาที่จะลงจากมันจะผู้อยู่ให้โน่จ้า